butt up. So okay, so our next posture is a Dhanurasana in Sanskrit name, Tư thế tiếp theo chúng ta sẽ học là Dhanurasana, and the English name is the bow pose. trong tiếng Anh là bow pose. So you can see Và có nghĩa là tư thế cánh cung. the gesture of this pose is same like a bow. Và chúng ta sẽ nhìn cái tư thế này sau khi hoàn thiện thì nó rất giống một cái cánh cung. So this is one of the very nice posture. You can see in this pose your whole body is engaging. Tư thế này là một tư thế rất đẹp, bởi vì khi mà chúng ta làm cái tư thế này thì nó sẽ vận động tác động đến tất cả các cơ thể, các cái nhóm cơ trên cơ thể của chúng ta. Like your arms, your shoulder, Và cánh tay, vai, your neck stretch, you cổ, can see, and your whole spine. Your whole spine means from upper và to mid toàn bộ back, xương sống của chúng ta, từ phần lower trên, back, phần giữa và phần dưới lưng, even your bottom back, your và whole cả phần cuối spine, cùng nữa, cuối cùng xương cùng đấy, nó tất cả đều được kéo giãn. and your core is also engaging in this pose. Your core strength. Cơ bụng các thứ cũng được tham gia vào cái động tác này. Your hip is engaging also in this Cả posture. mông. You can see. So that's why I say this posture is affecting your whole body. Cho nên cái động tác này sẽ ảnh hưởng đến tất cả, tác động đến tất cả các nhóm cơ trên cơ thể của bạn. Okay, so this posture you have to be hold your both ankles together. Chúng ta phải ở tư thế này, để thực hiện nó thì chúng ta sẽ nắm hai bàn tay vào cổ chân và hai cổ chân. In the bow pose also have some kind of the variation. We can also say this is the Ardha Dhanurasana, means the half bow pose. Ở riêng cái tư thế cái cung này nó cũng sẽ có rất là nhiều biến thể. Có một cái tư thế nữa là tư thế một nửa cái cung. And another variation there is the complete bow posture, that is a bit more intensive and it is a bit more that advanced level. Có một cái tư thế nữa là tư thế cánh cung hoàn hảo, nó sẽ khó hơn và nó đòi hỏi rất nhiều thử thách. So in this practice you have to be hold your ankle and then you have to be lift up your chest and you have to be lift up your legs. Sau khi nắm hai mắt cá chân thì chúng ta phải vươn người lên, nâng ngực lên. So this is also the same thing you have to be do which you did some basic things which you when you did the opposite board pose. Same thing. Cái tư thế này ở cái định tuyến nó cũng tương tự như mà khi chúng ta làm cái tư thế con thuyền ngược ấy. Yeah. So you can see you have to be keep pressing your stomach and your hip against the floor, and after you have to be keep lifting your spine and you have to keep lifting your legs. Trong khi chúng ta nâng người lên và kéo giãn xương sống thì chúng ta phải chú ý là đẩy phần áp sát cái phần bụng và phần hông của chúng ta xuống sàn. And in this practice you have to be keep trying to keep your knee and you have to keep trying to keep your feet closer to each other. Cố gắng khi chúng ta thực hiện tư thế này thì chúng ta càng cố gắng để giữ hai cái đầu gối sát, hai đầu gối và hai bàn chân sát vào nhau, càng sát thì càng tốt. How much you are lifting this posture, it will be depend on your flexibility and it will be depend on your strength. Cái động tác này các bạn có thể nâng cao được bao nhiêu nó phụ thuộc vào cái độ dẻo dai cũng như là sức mạnh của bạn. So this posture you can see, this posture is a combination of flexibility and the strength together. Cái tư thế này thì nó sẽ là kết hợp giữa sự dẻo dai và sức mạnh. If somebody has a good flexibility, they do not have the strength, so they cannot hold this posture. Một số người thì rất là dẻo dai, họ có thể làm động tác này dễ dàng nhưng họ sẽ không giữ được lâu. If somebody has a good strength, no flexibility, so for them is also very difficult. They can. Những người thì mà rất khỏe nhưng lại không dẻo dai thì không thể nào mà vào được tư thế này. Yeah. So now we will go on the demonstration. Nào chúng ta sẽ làm ở First, we do the side demonstration. bây giờ thì từ phía ngang, mọi người sẽ nhìn tư thế này từ phía ngang nhưng mà bạn sao trổ lại. Bend your legs and hold your ankles. Another one, especially for the beginner, they have some a little bit confusion when they are practicing this pose. Sometimes they are Đối với những người mới bắt đầu thì họ nhiều khi họ có gặp chút they are pushing khi themselves. khi làm thực hiện động tác này. Beginner members sometimes they are not understanding because they know lift but they are pulling their legs like against. Những người mới bắt đầu nhiều khi người ta muốn nâng ngực lên nhưng người ta kéo cái chân ghim xuống ấy. Yes. Cho nên là Yes, không like thể lên được. this can be a one confusion about this pose. Đây là một cái lỗi những người mới bắt đầu thì mình đúng rồi hỏi. So you have to be let them teach that you have to be lift upwards. Cho nên là mình không ghi cái chân xuống mà thẳng chân lên thì mình nâng người lên. Why I say this posture is a combination of your spine and your hip. Nó sẽ là kéo giãn cả xương
not enough hip flexibility, so this posture is very much difficult to keep your knee and the feet together. Cho nên nếu mà mông chúng ta mà không có độ dẻo dai thì chúng ta không thể nào mà kéo được chân vào gần. Look, this posture is, you see, this is very normal, but this is also very Nhìn challenging. cái tư thế đẹp ở bề ngoài chúng ta cảm thấy rất là đơn giản, nhưng thực ra nó đòi hỏi sự tham gia của rất nhiều các nhóm cơ. Okay, now we go with the step and the breathing technique. Inhale first. Đầu tiên là chúng ta kỹ thuật để thực hiện. Good. Hít vào, Exhale, just thở ra và nâng lên. Yeah. So what she has a very good flexibility. That's why she cannot control herself when she is Chị đã going. rất là dẻo rồi và có thể tự điều khiển được cơ thể mình. This is also one practice when we are teaching it, but the exact bow pose you have to be little bit come here. Thì chị đã điều khiển được như, nhưng mà thực ra khi mà chúng ta dạy căn bản ý, The balance only on your lower ab, và giữ cân giữ thăng bằng ở phần bụng dưới. and then you have to be lift up. Relax, Nâng người relax lên. first, relax first, relax first, relax. Okay, once again try. Go further, move it. Yes, and now lift up, head up, head up, head up, head up. Yes, head up, head up, Nâng head lên, up, nâng lên, head tay up. cao lên, tay cao lên. So you can ask her how much energy she is using to hold this posture. Tức là để giữ được cái tư thế này thì mọi người có thể nhìn thấy là phải sử dụng rất nhiều năng lượng. Keeping the legs together it can be challenge, so you can give some more, you can Khi give mà the giữ sound. được hai chân gần vào với nhau thì nó rất là khó ấy, cho nên là người có thể để block vào giữa để mọi người tạo cái hiện tượng giữ như thế. So this can be very big challenge for this pose. Cho gạch vào là rất khó đấy, là rất khó. Yeah. So this can be an option, or maybe somebody is a very beginner. You no need to give them this spot even a bit on the intensive level. Tức là cái họ gạch này khác với các tư thế khác, là khi mình cho gạch vào như thế là sẽ làm cái thử thách nó khó hơn ấy. Trong những người bắt đầu là không cho gạch vào như thế, phải rất giỏi rồi thì mới làm được. Maybe sometimes you find some member they are very much tight, they have a stiffness body, even they cannot reach to their Đôi khi ankle. chúng ta sẽ nhìn thấy các bộ kia là họ rất là kiểu người họ rất là cứng, họ rất là mệt, thì họ không thể tự nắm lấy hai chân thì có thể giữ thăng như này. So in that case you can give them. Trong trường hợp đấy thì có thể đưa họ cái khăn để họ có thể dễ dàng. In my morning class, I have one member. She is a little bit. She Trong has cái lớp buổi sáng của mình có rất nhiều người rất là mệt như kiểu già. body is quite very big, so she can't Và reach. người rất Even. cứng, không thể thò tay ra sau mà nắm được hai chân của mình cơ. Yeah. So this kind of member you can give them spot with a towel, Cho nên with a đối với các straps. học viên như thế mình có thể đưa dây hoặc là đưa khăn để cho họ trợ giúp cho họ. So this is all about this posture. Đây là tất cả về cái tư thế cây cung. There are some another practice. That practice just to let you hold this posture. If you want to be focused on particular part of your spine, that Có một số cái bài luyện tập option is khác để give khi giữ me cái tư thế này và chú trọng vào từng phần trên cơ thể của mình. I'll show you. Thầy sẽ chỉ cho mọi người. Because when you practice the complete bow pose, it will affect your whole spine. Khi mà chúng ta thực hiện cái tư thế cây cung đầy đủ, nó sẽ tác dụng đến toàn bộ xương sống của các bạn. Your upper back, your middle Phần back, trên, phần your lưng lower trên, back. lưng giữa, lưng dưới. When I say bottom back means when you keep your legs closer and closer, it will affect your. Đấy, khi mà muốn để mà nó càng tác động nhiều vào lưng dưới hơn thì chân khép vào, chân mà càng khép được bao nhiêu thì càng tác động vào phần lưng dưới bấy nhiêu. Okay, you sit down there. Ngồi như thế. So this is another practice. This is the one another modification, just for your understand, just for your knowledge. Đây Only. là một cái phần mở rộng của động tác. Yeah. You understand what you have to do? You have to be put your abdomen, not the rib cage. Không phải áp lực Yes. mà là áp phần bụng vào cái Yes. gạch đấy. Come. Go more. Go Tiến more lên, further. tiến lên, tiến lên. Yes. And now come chin and now bend the legs. And now whatever you try, you have to keep pulling yourself Bây giờ phải kéo người về phía sau. backward. Yeah. So why we are using the blocks Tại so sao chúng ta that lại sử dụng gạch? first so that you can be hold this posture longer. Thứ nhất là sẽ giúp chúng ta giữ được tư thế này lâu hơn. It will give support your core strength. Nó sẽ giúp chúng ta tăng sức mạnh của phần cơ. And now you can see her spine is engaging easily, and she can hold this posture even a bit longer than the normal yoga posture.
Nào bây giờ chúng ta sẽ nhìn thấy là cái phần xương sống của chị ấy, cái phần xương sống của chị ấy sẽ tham gia được đầy đủ vào tư thế này và chị có thể giữ được cái tư thế này trong thời gian rất là lâu. She can hold with her sport. Being a teacher, if you want to give sports, you can pull more and more. Depends on the student Nếu flexibility. mà tùy theo cái độ dẻo dai của học viên thì mình có thể đưa thêm tay vào như thầy In fact, more here. Yes. để cho họ cảm nhận được cái phần tác động lên phần cơ thể ở lưng dưới đấy. When pushing more and more, it will affect your lower back. Khi mà càng đẩy về phía sau như thế nó càng tác động vào phần lưng dưới. But when you are holding here, it will affect your whole spine. Nhưng mà khi chúng ta giữ được cái tư thế này thì tất cả cái xương sống của chúng ta đã được tác động. So this practice will help you to increase the strength in your posture. Tức là cái tư thế này sẽ giúp cho chúng ta gia tăng sức mạnh rất lớn. Yeah. So this is the one modification. Đấy thì là khi mà luyện tập như này thì gia tăng cái sức mạnh để cho thực hiện các chị. Depend on the student flexibility, like she can be. Tùy theo cái độ dẻo dai của học viên. When you have to teach some kind of like the deeper backbend practice, so that time you can be use this kind. Khi mà chúng ta dạy cho các học viên cái tư thế mà uốn lưng sâu hơn ấy, đấy, học viên mà uốn lưng mà nâng cao ấy, thì có thể sử dụng cái tư thế này. Thank you. Child posture. Any question? Mọi người có câu hỏi gì không? Thank you.